Đây là Châu trước khi đi về Việt Nam nha cả nhà ơi. Châu đã đi xe từ Brisbane đến đây cũng 1 tiếng. Thì may mắn sao gặp mấy con vượt túi dễ thương này nè cả nhà ơi. Nhưng mà có một cái con rất là lực lưỡng luôn, nó to hơn Châu nhiều luôn á. Cả nhà nhìn thấy không? Nó đứng phía sau Châu bên kia kìa. Đó, trời ơi, nó lực lưỡng kinh khủng chưa. Hình như mấy bé này có tập cơ bắp hay gì á cả nhà ơi. Ở đây thì Châu thấy có cây cỏ lau rất là đẹp, nên thành ra Châu muốn chụp hình. Nhưng mà bạn Tây của Châu nói ôi trời, mấy cái cây cỏ dại này mà chụp làm gì, và sao nhặt nó làm gì vậy. Châu cũng thấy quê lắm, nhưng mà thôi kệ, mình cứ chụp thôi.